Xin chào quý vị và bà con chăn nuôi. Hôm nay, Dr. Vet sẽ giới thiệu tới bà con chăn nuôi mô hình nuôi bò nhốt chuồng đúng quy chuẩn. Ngày nay, trong khi diện tích đất đai ngày càng bị thu hẹp đã gây ra rất nhiều trở ngại cho việc chăn thả ngoài đồng. Do đó, nghề chăn nuôi bò theo hình thức nuôi nhốt là phù hợp ở rất nhiều địa phương. Để nghề nuôi bò nhốt chuồng mang lại hiệu quả kinh tế cao và bền vững thì người nuôi cần phải nắm bắt được một số kỹ thuật nuôi bò nhốt chuồng cơ bản. Về chuồng trại nuôi nhốt, mục tiêu của việc xây chuồng là để thuận lợi cho công tác quản lý đàn bò, nuôi dưỡng, có được một mô hình chăn nuôi bò thịt thành công. Bà con nên xây dựng chuồng nuôi bò ở những nơi sạch sẽ, cao ráo, thoáng mát về mùa hè và ấm áp về mùa đông. Hướng chuồng xây theo hướng đông nam hoặc nam. Diện tích chuồng nuôi bình quân khoảng 3 đến 5 m² trên một con. Tùy theo quy mô mà chuồng bò có thể xây dựng một dãy hoặc hai dãy, nên chuồng phải làm chắc chắn, không láng trơn gây nguy hiểm cho bò. Độ dốc từ 2 đến 3% về phía rãnh thoát. Cần trang bị máng uống, máng ăn dọc theo hành lang. Kích thước máng ăn là 60 cm x 120 cm, cao phía trước là 50 cm, cao phía sau 80 cm, trong lòng máng hình lòng mo. Kích thước máng uống là 60 cm x 60 cm x 40 cm. Rãnh thoát nước thải thiết kế phía sau rộng sâu 30 cm, có độ dốc từ 5 đến 8%. Ngoài ra cần bố trí thêm hầm bioga hoặc hố ủ phân. Hệ thống rèm tre cách tầm bò với từ 1 đến 1,5 m, xây dựng hệ thống cây xanh chống nóng cho bò trong mùa hè. Về vệ sinh thú y, tiêu độc khử trùng và làm vệ sinh chuồng trại. Thứ nhất là về vệ sinh phòng bệnh. Bà con nên thực hiện theo phương châm phòng bệnh hơn chữa bệnh. Việc làm vệ sinh chuồng bò là vô cùng quan trọng. Chuồng trại, máng ăn, máng uống và môi trường xung quanh đàn bò phải luôn sạch sẽ. Định kỳ tẩy uế chuồng trại và khu vực xung quanh chuồng nuôi, phát quang bờ bụi, khơi thông cống rãnh, thu gom xử lý rác thải xung quanh chuồng bò. Thường xuyên diệt các loại côn trùng, chuột, gián, ruồi, muỗi để hạn chế tối đa mầm bệnh trung gian gây hại cho đàn bò. Nguồn lương thực, thức ăn, thức uống phải đảm bảo sạch sẽ và an toàn. Phải thường xuyên kiểm tra, theo dõi đàn bò. Khi có dấu hiệu bất thường hay dấu hiệu bị bệnh, cần phải kịp thời can thiệp ngay. Bà con tiêm các loại vaccine hoặc thuốc phòng bệnh cho đàn bò theo định kỳ. Sau khi xuất chuồng, toàn bộ vật nuôi phải tiến hành khử trùng và vệ sinh toàn bộ chuồng trại theo quy trình tổng vệ sinh trước khi bắt đầu lứa nuôi mới. Đối với trường hợp trong chuồng nuôi có vật nuôi bị chết vì bệnh dịch thì phải lập tức thực hiện chế độ khử trùng đúng theo hướng dẫn của thú y. Bà con có thể sử dụng một số sản phẩm sát trùng như Ionina còng, Deson Super hoặc Belucid. Thứ hai đó là việc tẩy ký sinh trùng cho bò. Để có một mô hình chăn nuôi bò thịt khỏe mạnh, bà con sử dụng định kỳ các loại thuốc tẩy ký sinh trùng cho bò như Chipolin hoặc Chipolin Super. Về khẩu phần ăn cho bò, để mô hình chăn nuôi bò thịt phát triển nhanh thì lượng thức ăn cần phải đảm bảo năng lượng cao và phải được cho ăn vào hàng ngày là 2,5% trọng lượng cơ thể. Ví dụ, bò nặng 200 kg sẽ cần khoảng 5 kg vật chất khô mỗi ngày, còn thức ăn thô là vào khoảng 15 đến 20 kg. Khẩu phần ăn hoàn chỉnh là đủ tất cả các chất dinh dưỡng cần thiết cho bò. Sau đó, bò có thể tự do lựa chọn sau khi đã trộn lẫn hoàn toàn cả hai loại thức ăn tinh và thức ăn thô với nhau. Phương pháp cho ăn này và tập cho bò ăn thức ăn tinh là vô cùng quan trọng. Lúc đầu, bà con nên cho bò ăn nhiều thức ăn thô xanh, ít thức ăn tinh, giúp bò làm quen với khẩu phần năng lượng cao. Nếu ngay từ đầu cho bò ăn nhiều thức ăn tinh thì có thể bò sẽ bị chết do ngộ độc axit. Thức ăn thô xanh cần sử dụng kết hợp với thức ăn tinh để tạo ra một khẩu phần ăn hoàn chỉnh và cân bằng. Bà con có thể bổ sung thêm cho bò một số các loại axit amin, khoáng chất vào thức ăn bằng cách cho bò sử dụng sản phẩm Topnic Forcal hay Amino Grow Orange hay Stimoso Orange. Dr. Vet vừa cùng bà con chăn nuôi tìm hiểu về mô hình nuôi bò nhốt chuồng đúng quy chuẩn kỹ thuật. Cần hỗ trợ hay tư vấn thêm, bà con có thể liên hệ đến số điện thoại hotline của Dr. Vet 098 222 0717 để được hỗ trợ. Xin chào và hẹn gặp lại!